Chào mừng bạn quay lại với kênh của Hà. Hôm nay, hãy cùng mình xem phim Ân Sủng Man Dợ. Một bộ phim tâm lý dựa trên vụ án có thật. Người phụ nữ tóc vàng xinh đẹp này là Barbara, vợ của một doanh nhân tên là Brooks. Cả hai có với nhau một đứa con trai tên là Anthony. Trong khi cô vợ rất yêu con thì anh chồng luôn tỏ ra thờ ơ với nó. Đúng vậy, Brooks không thích Anthony cho lắm. Một hôm, cả hai vợ chồng đi dự tiệc. Tại buổi tiệc vì cô vợ quá xinh đẹp, nên thu hút được sự chú ý của rất nhiều người đàn ông. Anh chồng cảm thấy không thoải mái vì điều này. Mà lại nhỉ, đàn ông ra đường thích ngắm gái đẹp là thế. Nhưng người khác soi vợ mình thì lại chẳng ưa. Trong bữa tối, cô vợ hỏi cô bạn Simon rằng, cô ấy có thể ăn thịt người với giá 10 triệu đô la không? Sau khi cô bạn từ chối thì cô lại hỏi anh chồng rằng, nếu cho anh 10 triệu đô để lên giường với Simon anh có dám không? Anh chồng lập tức lắc đầu. Và rồi cô cá với anh rằng, nếu ai đó đồng ý đưa cô lên xe ngay khi rời khỏi bữa tiệc liệu anh chồng có đuổi theo, không? Chồng cô bảo có. Và thế là cô vợ nói chơi nhưng làm thật. Cô lên xe của một người đàn ông không quen biết ngay, trước mũi ông chồng và trở về nhà khi trời tối muộn. Anh chồng rất bực bội vì hành động này của vợ mình. Vài năm trôi qua và bây giờ Anthony đã là một cậu bé. Cậu bé có vẻ ngoài yếu đuối và tỏ ra rất gắn bó với mẹ. Một hôm, anh chồng đưa những người khách nói tiếng Pháp đến nhà. Vô tình, cô vợ nghe thấy ông khách bình luận khiếm nhã bằng tiếng Pháp về cơ thể mình. Cô đã tức giận mắng vốn ông khách ngay giữa buổi tiệc làm ông quê độ, và bỏ ra về. Anh chồng cũng bỏ đi và rồi cô đã đến khách sạn và dỗ dành chồng quay về nhà. Về đến nhà, anh chồng bắt gặp một cậu bé khác đang ngủ trong phòng của con trai, và Anthony thì đang tắm trong bồn tắm. Không thích điều này, anh đã mắng Anthony rất nhiều. Vài năm nữa trôi qua, Anthony giờ đã là một chàng trai trưởng thành. Anh nhận ra mình không giống như những chàng trai khác. Hình như anh bị cuốn hút bởi cả nam và nữ. Một hôm, anh gặp cô gái Tây Ban Nha tên là Blanca và bị thu hút bởi cô ấy. Mẹ anh, Barbara rất vui mừng vì con trai đã lớn và muốn có bạn gái. Bà mời cô bé đi chơi cùng gia đình. Cả bốn người lái xe đến một quán bar. Tại đó cô bé trò chuyện khá nhiều với người cha. Đêm đó, Anthony và Blanca ngủ cùng phòng và chuyện gì đến cũng đến. Cả hai đã thân mật với nhau, tuy nhiên anh chàng nhận ra rằng có vẻ mình không thích đốt lò cho lắm. Nhiều ngày sau, khi đến sân bay, cô vợ bắt gặp chồng mình đi cùng với cô bạn gái của con trai. Thì ra cả hai đã vụng trộm, sau lưng mọi người một thời gian và bây giờ đang muốn bỏ trốn cùng nhau. Barbara, từ lâu đã nghi ngờ về mối quan hệ của chồng và Blanca, nhưng hôm nay sự nghi ngờ của cô ấy trở thành niềm tin tuyệt đối. Cô vợ lao đến mắng nhiếc sự bạc tình của anh chồng và khóc lóc rời đi. Để trả thù chồng, cô lên đại một chiếc xe taxi và thân mật với anh lái xe, mà cô chưa hề quen biết. Trong chuyện tình cảm rất khó để phân định được ai có lỗi với ai, hay ai đúng ai sai. Tình yêu phai nhạt thì lỗi là tại anh, tại cả đôi bên. Barbara về nhà thì bắt gặp con trai đang lên giường với người bạn trai thân thiết từ nhỏ. Quá sắc cô ấy thông báo với con trai rằng, cha anh đã bỏ đi cùng với bạn gái của anh. Bây giờ, Barbara quá chán nản nên cô ấy buông thả luôn cả bản thân mình. Cô thuê một cậu thanh niên tên Sam và đưa cậu ấy về nhà phục vụ mình. Anthony rất muốn cha mẹ quay về bên nhau và anh đang viết cho cha một bức thư, nhưng mẹ anh gạt phăng ý tưởng đó. Một hôm, Sam nói với Anthony rằng, anh đã phát hiện ra cậu là trai cong thích ăn cà rốt. Từ đó, Sam lén lút qua lại với cả hai mẹ con. Phát hiện điều này, Barbara mắng Sam và cấm anh làm điều đó. Sam cho rằng con trai cô đủ lớn để quyết định mọi việc mà mình muốn làm. Dù mẹ không đồng ý, Anthony vẫn đến chỗ cha anh và nhân tình đang ở để gửi cho cha một bức thư. Trong thư anh viết rằng cả hai mẹ con đều rất cần cha. Khi về nhà, Anthony thấy mẹ mình đang ngủ với Sam. Anh cũng cởi quần áo và đi ngủ cùng với họ. Sáng hôm sau, người mẹ bắt đầu cười như điên khi nhìn thấy cảnh lệch lạc này. Cô buộc Sam rời đi ngay sau đó. Về nhà, cô cố gắng tự tử, nhưng con trai đã kịp phát hiện và đưa cô đến bệnh viện đúng lúc. Nhờ đó mà cứu được mạng của Barbara. Khi Simon, người bạn của gia đình đến, Anthony hỏi cô về tình hình của cha mình. Cô ấy cho rằng anh nên quên người cha đó đi, vì cha anh không yêu anh ngoài bản thân mình. Hai mẹ con chuyển đến London, Anthony lại kết bạn với một người bạn đồng tính và Barbara không thích điều này. Cô bắt đầu quyến rũ và thân mật với con trai để khiến anh quan tâm đến các cô gái. Nhưng Anthony dần không thích thú nữa. Tình trạng tinh thần của anh trở nên tồi tệ hơn. Trong một lần cãi vả với mẹ, anh đã đâm chết Barbara. Anthony gọi cả xe cấp cứu và cảnh sát. Anh nấu mì và bắt đầu ăn trước mặt người mẹ đã chết. Khi cảnh sát đến đó và nhìn thấy Anthony trong tình trạng như vậy, họ hiểu rằng anh là một kẻ có vấn đề về tâm thần. Anthony bị kết án 8 năm vì tội ác của mình. Sau khi được thả anh về sống với bà ngoại.
Ngay trong tuần đầu tiên, anh lại cố gắng giết bà mình. Kết phim, Anthony quay lại và tự sát trong tù. Tóm tắt đến đây thôi, các bạn hãy xem phim để cảm nhận sâu sắc hơn về bộ phim tâm lý tội phạm này nhé. Đừng quên like, share và đăng ký để ủng hộ cho kênh của Hà nhé. Cảm ơn các chim non.